Xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 67, ngay khi Vương Lâm từ trong truyền tống trận xuất hiện, Hồng Điệp đã ngay lập tức quát lớn nói, là ngươi. Dứt lời, Hồng Điệp cũng liền phóng ra một đạo công kích đánh thẳng về phía Vương Lâm. Đối diện với nó, hai mắt Vương Lâm sáng lên. Ngay sau đó, anh ấy liền lật cổ tay, chớp vòng bay ra. Tích tắc sau, con cóc khổng lồ đã liền xuất hiện. Trên miệng nó nhanh chóng ngưng tụ lại một quả cầu lôi điện, ngay lập tức phóng về phía trước. Nhất thời, khi hai đòn công kích va chạm, một vụ nổ cũng ầm ầm bạo phát giữa không trung. Thế nhưng, ngay khi đòn công kích đầu tiên chấm dứt, trong tay Vương Lâm, cấm phiên đã ngay lập tức hiện ra. Sau đó, cầm cấm phiên dập mạnh, chỉ trong nháy mắt, phù văn tỏa sáng từ trong trận pháp màu vàng, 4 con ác long đã liền phóng về phía Hồng Điệp. Thế vậy, Hồng Điệp cũng lập tức thi triển ra ý cảnh của mình, bao phủ nơi này lại. Tích tắc sau, cô ta đã liền xuất ra một pho tượng băng hình xà nhân. Trong khoảnh khắc ác long đánh vào, nó liền bị tượng băng kia hóa đá, chỉ một cái búng tay, ác long của Vương Lâm liền vỡ nát rơi xuống. Thế nhưng, Vương Lâm thì vẫn chưa dừng lại. Rất nhanh, anh ấy đã thả đám du hồn ra rồi vẫy tay điều khiển bọn chúng lao về phía Hồng Điệp công kích. Chưa hết, đồng thời vào lúc đó, từ bên trong cấm phiên, Vương Lâm cũng chậm rãi rút ra một cây chiến mâu tràn ngập tử khí. Cứ thế, bàn tay Vương Lâm vung lên, chỉ trong nháy mắt, chiến mâu đã liền bay ra rồi phóng thẳng về phía trước hung hăng đánh tới Hồng Điệp. Thế vậy, Hồng Điệp liền lướt pho tượng băng kia chắn trước mũi thương đang lao tới. Tuy nhiên, đúng vào lúc đó, Vương Lâm lại quát lớn nói: "Hồng Điệp, ngươi là kẻ bất hiếu, bất nhân, bất nghĩa, bất trung, ngươi tu hành theo con đường gì vậy?" Lời vừa dứt, nội tâm của Hồng Điệp dao động, tượng băng cũng liền bị Vương Lâm phá nát, chiến mâu sắc nhọn đã liền hướng về phía cô ta lao tới. Thế vậy, Sắt Hổ lẩm bẩm nói: "Người này lại biết phá hủy đạo tâm của người khác, không đơn giản." Dứt lời, hắn nhìn về phía Hồng Điệp thì thấy lúc này, hai mắt Hồng Điệp đã liền hiện lên một cỗ sát ý ngập tràn. Chỉ trong nháy mắt, đôi mắt kia đã liền hóa thành màu đen đầy rùng rợn. Sau đó, ở chính giữa mi tâm của nó, một bông hoa hồng khổng lồ rực rỡ tràn ngập tử khí cũng liền xuất hiện trôi nổi giữa không trung. Tới đây, Hồng Điệp quát lớn nói: "Ngươi là người đầu tiên buộc ta phải sử dụng đến pháp bảo bản mệnh, ngươi có thể nhắm mắt được rồi." Lời Hồng Điệp vừa dứt, từ trên bông hoa kia bất chợt có một nhánh hoa trở rơi xuống, bàn tay ngọc ngà khẽ vung lên, cầm lấy nhánh hoa này, Hồng Điệp liền phóng về phía chiến mâu đang lao tới. Chỉ trong nháy mắt, trong khoảnh khắc nhánh hoa đánh vào chiến mâu, một trận rung động kinh người cũng liền bạo phát. Tích tắc sau, đóa hoa kia cùng chiến mâu cũng xuất hiện dấu hiệu rạn nứt. Sau đó, một vụ nổ kinh khủng khiếp chấn động, cổ kim cũng liền bạo phát. Giờ khắc đó, bầu trời như muốn vỡ tan, luồng ánh sáng chói mắt ngập tràn khắp nơi này, suýt chút nữa đã phá hủy phiến thiên địa nơi đây. Đến khi luồng ánh sáng chói mắt kia dần tan biến, Sắt Hổ nhìn cả hai quát: "Dừng tay, nếu hai người các ngươi còn tiếp tục như vậy thì đừng trách tại hạ vô lễ." Nghe vậy, Hồng Điệp vẫn mặc kệ, cô ta quát: "Không quan hệ gì đến ngươi, lui ra." Dứt lời, trong tay cô ta lại một nhánh hoa rời tay rồi phóng thẳng về phía Vương Lâm trước mắt. Đối diện với nó, ném cấm phiên về phía trước, Vương Lâm vừa kết âm thanh vừa vang lên đáp: "Hồ huynh, việc này không phải do tại hạ khơi mào." Dứt lời, Vương Lâm chuẩn bị dẫn thiên kiếp xuống cùng nữ nhân kia liều mạng. Thế vậy, Sắt Hổ liền quát lớn nói: "Hồng Điệp, việc này ta không thể không can dự, nếu ngươi vẫn cố ý ra tay, buộc phải giúp bằng huynh thôi." Nói xong, từ sau người Sắt Hổ xuất hiện một đạo hư ảnh khổng lồ, đứng sừng sững giữa trời, uy phong tràn ngập nơi đây. Thế vậy, Hồng Điệp dừng lại, thanh âm vang lên nói: "Được, hôm nay coi như nể mặt ngươi, ta không lấy mạng tên này." Nghe thế Vương Lâm đáp: "Hồng Điệp, chỉ cần ta hạ cấm chế, mảnh nhỏ của tiên giới này chắc chắn sẽ tan nát, ngươi tin không?" Ở giữa, Sắt Hổ nhìn cả hai nói: "Hai người các ngươi dừng lại đi, lần này toàn bộ những gì đoạt được chúng ta sẽ cùng nhau phân chia, thế nào?" "Được, hết thảy như lời của Sắt Hổ huynh." "Hồng Điệp đạo hữu, người hãy thu pháp bảo lại đi." "Tàng Ngưu, quay lại Chu Tức Tinh, người dám đánh một trận với ta không?" "Nhất định phụng bồi." Dứt lời, Vương Lâm cũng liền thu cấm phiên trong tay lại. Phía xa, Hồng Điệp cũng có hành động tương tự. Đến đây, Sắt Hổ mới thở phào nhẹ nhõm. Sau đó, hắn nhìn hai người nói: "Tốt lắm, hai người các ngươi đi theo ta." Dứt lời, thân mình hắn khẽ động, hắn ta bay nhanh về phía trước. Thế vậy, Hồng Điệp và Vương Lâm cũng nhanh chóng theo sau. Thời gian qua đi, không lâu sau, ba người đã đi tới một vùng đất tràn đầy sinh cơ. Đến khi dừng lại, Vương Lâm liền nhìn Sắt Hổ nói: "Vì sao địa điểm trong ngọc giản ghi chép tới giờ vẫn không bị ai phát hiện?" "Sở dĩ ta có thể khẳng định như vậy, vì nơi đây không thể từ truyền tống trận đi tới. Năm đó, tập tổ các ngươi làm sao mà phát hiện được? Việc này liên quan đến một bí mật lớn của cự ma tộc, ta không thể tiết lộ." Dứt lời, Sắt Hổ vẫy tay, một cái trận pháp dịch chuyển liền hiện ra. Thế vậy, cả ba người cũng liền đi vào bên trong trận pháp. Sau đó, một luồng ánh sáng chói mắt cũng liền phóng thẳng trời cao. Không lâu sau, cả ba người rốt cuộc cũng được truyền tống tới một nơi khác. Vừa xuất hiện, nhìn mảng lạnh lẽo trước mắt, Sắt Hổ đã nhìn hai người bên cạnh nói: "Chúng ta phải vượt qua hai cửa ải, thần thông của hai người đến lúc đó sẽ thích hợp để vượt qua những trở ngại này." Nghe vậy, Vương Lâm và Hồng Điệp gật đầu. Ngay sau đó, ba người mau chóng đi qua mảng lạnh giá kia và tiến sâu vào bên trong. Đến khi đi tới một nơi gọi là Cực Băng Vực, Hồng Điệp cũng liền triệu hồi ra một con tuyết tiêm băng điêu khổng lồ.
Thấy vậy, lấy Hồng Điệp dẫn đầu, cả ba người cũng liền nhảy lên lưng con chim băng kia và cùng nhau tiến về phía trước. Cũng trong lúc đó, ở sâu dưới lớp băng kia đột nhiên xuất hiện một cái hang động. Ở bên trong đó, Chu Giật cùng thi thể người mình yêu hiện ra. Lúc này, Chu Giật đang chải tóc cho người mình yêu, đồng thời trên miệng hắn ta lẩm bẩm nói: "Đình Nhi, nàng xem chúng ta về nhà rồi." Dứt lời, hắn đột nhiên cười lớn, sau đó lại bắt đầu có những hành động kỳ lạ. Cũng trong lúc đó, ở tại một nơi khác, sau khi đi qua cực băng vực và không gặp trở ngại gì, ba người Vương Lâm rốt cuộc cũng dừng lại. Tới đây, Hồng Điệp nhìn hai người bên cạnh nói: "Những việc cần làm ta đã làm xong rồi, những việc còn lại các ngươi tự làm đi." "Được, ngươi nghỉ ngơi đi, những việc còn lại cứ để chúng ta lo liệu." Dứt lời, Sắt Hổ nhìn Vương Lâm một cái, sau đó hắn đột nhiên ném ra một thứ gì đó. Bất chợt, một luồng ánh sáng chói mắt lóe lên, ngay sau đó, một chiếc la bàn khổng lồ cũng liền xuất hiện lơ lửng giữa không trung. Thấy vậy, Hồng Điệp lẩm bẩm nói: "Là chí bảo tinh la bàn của Cự Ma tộc sao?" Nghe vậy, Vương Lâm cũng động tâm, trong lúc nhìn Sắt Hổ kết ấn, trong đầu anh ấy cũng xuất hiện một vài ý nghĩ. Còn Sắt Hổ, sau khi làm xong, hắn cười nói: "Đây chỉ là mô phỏng lại thôi. Hồng Điệp, phía tây của tinh la bàn có quầng sáng bảo vệ, ngươi có thể ngồi ở đó để khôi phục. Tăng huynh, ở phía đông cần huynh trấn giữ. Sắt Hổ huynh, la bàn này nếu có 5 người thì tốt nhất đúng không?" "Đúng vậy, nhưng bảo bối kia thì không đủ chia cho 5 người. Trong thế giới hư vô, nếu như la bàn bị vỡ nát, 3 người chúng ta sẽ không thể sống sót, ta sẽ tận lực điều khiển la bàn, việc còn lại phải nhờ huynh rồi." Nghe thế, Vương Lâm gật đầu, cầm cấm phiên trong tay, lập tức khói đen bao bọc lấy toàn thân rồi nhảy lên la bàn. Thế vậy, Sắt Hổ cũng quay đầu lại. Ngay sau đó, điều khiển la bàn, cả ba đã liền bay về phía trước. Cứ như thế, chiếc la bàn giống như đĩa bay chở ba người bay nhanh về phía trước. Đồng thời vào lúc đó, Vương Lâm cũng thả ra một đám du hồn vây quanh tinh la bàn. Cứ thế, ba người mau chóng dựa vào tinh la bàn bay nhanh đi. Bất chợt, trong lúc đó ở phía xa, từ không gian rộng lớn kia lại đột nhiên xuất hiện một con sinh vật đầu chim đuôi bạch tuộc, dị hợm đầy màu sắc lao về phía đám du hồn và há cái miệng nuốt hết bọn chúng vào bên trong. Tới đây, thần thức của Vương Lâm lập tức phát hiện ra sinh vật này, anh ấy nhìn vào hình dáng của nó thì liền nhớ lại, khi xưa cổ thần đã từng gặp qua nó. Nhận thấy nguy hiểm, thanh âm anh ấy liền vang lên nói: "Hổ huynh, phía trước 10 dặm có gì đó khác thường." Nghe vậy, Sắt Hổ lập tức khống chế la bàn thay đổi phương hướng, thế nhưng tốc độ của la bàn vẫn là quá chậm. Nháy mắt trôi qua, ở phía sau la bàn đã xuất hiện một làn khói màu đỏ khổng lồ lao như điện hướng về phía ba người Vương Lâm. Thế thế, Vương Lâm lập tức thúc giục Sắt Hổ tăng tốc. Đáng tiếc, từ trong làn khói màu đỏ kia lại bất chợt có một chiếc xúc tu lao ra. Nháy mắt sau, nó đã đánh trúng vào một góc của tinh la bàn, làm một mảng lớn vỡ nát. Vì vậy, nó liền khiến ba người Vương Lâm chao đảo. Tới đây, Sắt Hổ đành liều mạng. Cuối cùng, cũng phải rất cố gắng, dùng ra rất nhiều năng lượng, hắn ta mới có thể làm la bàn ổn định lại. Hít sâu một hơi, Sắt Hổ cười nói: "Cũng may là Tằng huynh phát hiện sớm, suýt nữa chúng ta đã nguy hiểm rồi. Đó là yêu vật gì?" "Vật này có tên là hư, ngay cả tu sĩ thượng cổ gặp phải cũng phải cần đến vài người vây công mới có thể chiến thắng. Tằng huynh đúng là người có học thức sâu rộng, tại hạ bái phục." Ai biết đó là thật hay giả, chẳng qua chỉ là nói bừa một cái tên mà thôi. Ếch ngồi đáy giếng. Dứt lời, mặc kệ Hồng Điệp tức giận, Vương Lâm nói tiếp: "Hổ huynh, mau chuyển hướng tránh sinh vật này tấn công." Nghe vậy, Sắt Hổ do dự. Thấy thế, Vương Lâm một mình liền rời khỏi la bàn. Nhìn Vương Lâm bay đi, hai người kia kinh ngạc. Thế nhưng họ vẫn tiến về phía trước. Tuy nhiên đang đi, Sắt Hổ liền phát hiện đám mây lúc trước xuất hiện. Sau đó từ trong đám mây kia, một con sinh vật đầu chim cất lên tiếng gầm lao ra. Tới đây, hai người Sắt Hổ giật mình, chưa kịp hành động, nháy mắt sau, la bàn đã bị cái xúc tu lúc trước tới từ sinh vật kia đánh trúng. Tới đây, Sắt Hổ vội vàng nói: "Hồng Điệp, ra tay đi, ta khống chế la bàn." Nghe vậy, Hồng Điệp điểm lên mi tâm, đóa hoa hồng lại xuất hiện, tay phải nàng ngắt một cánh hoa rồi phóng về phía sinh vật kia. Cứ như thế, một người dồn sức tăng tốc, một người công kích con sinh vật kia, hai người phải rất chật vật mới thoát khỏi sự truy đuổi của nó. Một lúc sau, đến khi đuổi kịp Vương Lâm, Sắt Hổ cười nói: "Tằng huynh, chuyện này tại hạ đã biết sai, chúng ta lên đây nói chuyện đi." Nghe vậy, Vương Lâm gật đầu, thân hình liền bay vào la bàn. Sau đó theo sự điều khiển của Sắt Hổ, ba người mau chóng bay đi trong hư vô. Đến đây thì hết tập 68 tinh nghịch nhé. Để biết thêm chi tiết trong tập 69, hãy theo dõi kênh YouTube Review 5 phút các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.